Xin chào tất cả các em nha. Tiết trước thì chúng ta đã tìm hiểu ở tiết 1 bài số 3 là sự vận động và phát triển của vật chất. Hôm nay thầy sẽ hướng dẫn các em học ở tiết tiếp theo là tiết số 2. Thì tiết 1 mình đã tìm hiểu về vận động rồi. Thì mình đã biết được là gì? Thể vật chất luôn luôn vận động, không có sự vật hiện tượng nào mà nằm ngoài vận động hết. Bởi vì vận động là thuộc tính vốn có của sự vật hiện tượng. Có vận động thì sự vật mới tồn tại. Rồi, vậy hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu sang phát triển. Phát triển là gì? Thì để biết được thì thầy sẽ lấy những ví dụ thôi để các em vừa củng cố lại được nội dung của vận động mà mình lại tìm hiểu được khái niệm về phát triển. Rồi, đầu tiên em nhìn thấy đây. Đây là một cái sơ đồ về cái quá trình tạo nên mưa ha. Đây mưa được tạo ra là gì? Do là nước bốc hơi và ngưng tụ, và ngưng tụ thì nó sẽ tạo thành mưa. Và mưa lại tạo thành nước, và nước lại bốc hơi và nó ngưng tụ tạo thành mưa. Vậy theo em ở đây có phải là vận động hay không? Đây chính là vận động. Vận động là gì? Vận động là mọi sự biến đổi nói chung của sự vật và hiện tượng, mọi sự biến đổi. Mà ở đây biến đổi là mưa là tạo nước, là nước biến đổi bốc hơi tạo thành hơi nước, nó đã biến đổi rồi, được chưa? Đó là vận động, là sự biến đổi nói chung của sự hiện tượng. Vậy đây chính là vận động. Mà vận động này chưa phải là phát triển, được chưa? Vận động này chưa phải là phát triển. Bởi vì sao? Mưa tạo nước, nước bốc hơi lại ngưng tụ là mưa. Đây là một cái quy luật trong tự nhiên, đó là cái quy trình, được chưa? Ví dụ hai, đây các em thấy cái cây này hạt này mầm từ hạt, các em thấy là từ số đánh số nè, 1 2 3 4 5 6. Từ hạt nè nó nảy mầm rồi nó lên cây rồi dần dần nó phát triển trưởng thành. Thì đây chính là vận động, đúng không? Vận động là mọi sự biến đổi nói chung. Vì từ hạt nó biến đổi thành dần tạo thành cái cây lớn, được chưa? Ở đây chính là sự vận động, được chưa? Và vận động này thì ta gọi đó là phát triển. Và vận động này là cái gì mà ta gọi là phát triển? Lại ví dụ nữa ha. Đây thì cái hình ảnh này nó hơi mờ để các em chịu khó ha. Ở đây thì cái hình ảnh cũng là một cái cây, nhưng mà nó không phải là nó phát triển nữa, không phải nó đi lên nữa, mà cái cây này ngày càng dần nó lụi tàn hết chết. Vì vận động này, đây cũng phải là vận động không? Đây cũng là vận động, được chưa? Ở đây cũng chính là vận động nè, nhưng mà vận động này thì không phải là phát triển. Bởi vì sao? Rồi quay lại hình ảnh đầu tiên, nước bốc hơi ngưng tụ tạo thành mưa, mưa tạo thành nước, nước bốc hơi ngưng tụ tạo thành mưa. Thì đây là vận động theo hướng nó tuần hoàn, vận động tuần hoàn ha. Nghĩa là gì? Vận động xoay tròn nè, là vận động tuần hoàn, nó khép kín. Rồi thứ hai, đây em nhìn cái hình ảnh cái cây này nó lùi tàn, thì đây là vận động theo chiều hướng đó là hụt lùi, được chưa? Và vận động theo chiều hướng hụt lùi thì đâu phải là phát triển, không thể nào gọi là phát triển được. Và vận động thứ ba, vận động của cái cây nè, từ hạt nảy mầm lên thành cây, phát triển thành cây nè, thì đây mới được gọi là phát triển. Vì sao? Đây là vận động theo chiều hướng tiến lên, theo chiều hướng đi lên, được chưa? Vậy thì nó có nhiều dạng vận động khác nhau, và trong đó nó chia ra làm 3 loại. Thứ nhất là vận động tuần hoàn, thứ hai là vận động hụt lùi, và thứ ba là vận động tiến lên. Và chỉ có vận động theo chiều hướng đi lên, chỉ có vận động theo chiều hướng đi lên thì mới được gọi là phát triển. Vậy phát triển là gì? Phát triển mình chỉ cần nhớ là gì? Phát triển là vận động theo chiều hướng đi lên, được chưa? Nè, phát triển thì chính là vận động, nhưng mà vận động theo chiều hướng đi lên. Chỉ cần nhớ đơn giản là như vậy. Cho nên trong 3 cái hình này chỉ có vận động này, vận động theo chiều hướng đi lên mới được gọi là phát triển. Còn vận động tuần hoàn này thì không phải là phát triển. Và vận động hụt lùi thì cũng không phải là phát triển, được chưa? Chỉ có vận động theo chiều hướng đi lên mới được gọi là phát triển. Rồi, vậy phát triển là vận động theo chiều hướng đi lên, nhưng mà cái chiều hướng đi lên này nè thì nó có nhiều dạng khác nhau. Đây ví dụ ha. Đây, các em thấy một cậu bé học sinh, là con người chúng ta khi đi học thì phải học từ tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông, đại học và sau đại học. Các em thấy là cái quá trình là từ thấp đến cao, được chưa? Thì đó là phát triển từ thấp đến cao nữa, được chưa? Cho nên là vận động là phát triển là vận động theo chiều hướng đi lên, và theo chiều hướng đi lên nè, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông thì là từ dưới lên cao. Khác là gì? Vận động phát triển là vận động theo chiều hướng đi lên từ thấp đến cao, được chưa? Là cái gì nữa?
ở tiểu học á, thì kiến thức mình học là nó đơn giản, nhưng mà lên trung học cơ sở thì nó ngày càng phức tạp, và đến trung học phổ thông thì nó ngày càng phức tạp hơn nữa, và đến đại học, sau đại học thì nó ngày càng phức tạp và đa dạng hơn nữa. Vậy cho nên là gì? Dạng thứ hai đó chính là từ đơn giản đến phức tạp, được chưa? Đó là vận động, đó là phát triển. Phát triển là vận động hay chuyển đi lên, từ thấp đến cao, từ đơn giản đến phức tạp. Này lấy ví dụ đơn giản mình dễ hiểu ha. Rồi, hoặc là lấy ví dụ nữa. Đây các em thấy, đây là sự tiến hóa của loài người, tiến hóa từ loài vượn cổ. Rồi loài vượn nè, từ lúc đó là đi khom, đứng khom, và cho đến là đứng thẳng và đi thẳng, tạo nên một con người hoàn chỉnh. Vậy các em thấy là gì? Đây là quá trình chọn lọc của tự nhiên, sự tiến hóa trong tự nhiên, đâu ai tác động đâu. Tác động từ con người, từ con vượn thành con người, đâu ai tác động như được. Đó là sự tiến hóa của tự nhiên, được chưa? Vậy cho nên đây là gì? Đây cũng là sự phát triển. Phát triển như thế nào? Theo hình thức đó là vận động hay chuyển đi lên, nhưng mà theo cách đó là gì? Từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn. Các em thấy là gì? Từ con vượn nè, là vượn cổ nè, thì nó chưa hoàn thiện lắm, nhưng mà nó vận động và nó phát triển dần dần trở thành con người hoàn thiện, hoàn chỉnh, được chưa? Vậy phát triển là vận động hay chuyển đi lên, từ thấp đến cao, từ đơn giản đến phức tạp, từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn, được chưa? Từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn là con người hoàn chỉnh nè, được chưa? Vậy còn hình thức nào nữa không? Hoặc là ở đây là lấy ví dụ nữa nè, là gì? Cái công cụ lao động ngày xưa thời kỳ nguyên thủy chúng ta là sử dụng là công cụ là bằng đá là chủ yếu, nhưng mà cái này thì nó đơn giản quá, và nó công cụ lao động này nó còn thấp, trình độ thấp. Rồi phát triển dần dần lên thì nó thay thế bằng là gì? Công cụ lao động bằng kim loại, bằng đồng, bằng sắt, và ngày nay áp dụng thay thế là bằng máy móc. Bây giờ cho nên các em thấy là gì? Đây là sự phát triển từ thấp lên cao nữa, từ đơn giản đến phức tạp nữa, từ cục đá đến gạch và đến cái máy không nè, được chưa? Và từ kém hoàn thiện nè, viên đá này đâu có hoàn thiện đâu, mà đến hoàn thiện hơn thì đó chính là bằng kim loại, bằng máy móc, được chưa? Đó là vận động ha. Hay chuyển đi lên, từ thấp đến cao, từ đơn giản đến phức tạp, từ kém hoàn thiện hơn, thì đó ta gọi chính là phát triển. Rồi hoặc là gì? Cái mới ra đời thay thế cho cái cũ, được chưa? Đó là phát triển. Đó là vận động hay chuyển đi lên, cái mới ra đời thay thế cho cái cũ. Lấy ví dụ đây, các em biết là gì? Ngày xưa mình dạy học, cái phương pháp dạy học của mình là thầy giảng trò chép, nhưng bây giờ là phương pháp lại đổi mới, lại khác. Đổi mới là gì? Bây giờ người học chỉ vai trò là trung tâm, còn người dạy là chỉ định hướng, vai trò là định hướng, còn người học mới là người trung tâm. Và các em thấy là bây giờ vận dụng cái sự sáng tạo của học sinh, cho các bạn học sinh là làm việc nhóm nè, hoặc là lên thuyết trình nè, diễn giảng nè, đó là những cái phương pháp mới. Đây thì cái mới ra đời thay thế cho cái cũ. Bây giờ những cái phương pháp mới này ra đời cho thay thế những phương pháp cũ, được chưa? Đó là gì? Đó là sự phát triển, vận động hay chuyển đi lên, cái mới ra đời thay thế cho cái cũ. Hoặc là gì? Các em sử dụng điện thoại, các em sẽ biết, đặc biệt là điện thoại iPhone, thì các em biết là gì? Mỗi năm thì cái hãng này nó sẽ ra một loại điện thoại khác nhau. Ví dụ như là iPhone 11, xong cái năm tiếp theo nó sẽ ra mắt cái iPhone mới là iPhone 12, và sau khi ra mắt iPhone 12 xong cái nó sẽ phát tán thông tin là nó sẽ chuẩn bị ra mắt iPhone 13. Các em thấy là gì? Cái mới ra đời thay thế cho cái cũ, được chưa? Và cái tiến bộ ra đời thay thế cho cái lạc hậu. Và lấy ví dụ như là ngày xưa dệt vải thì là bằng thủ công, nhưng mà ngày nay thì áp dụng máy móc, được chưa? Mà thủ công này là cái lạc hậu, còn cái máy móc là cái tiến bộ, cái phát triển. Cho nên là gì? Đây là cái tiến bộ ra đời thay thế cho cái lạc hậu, được chưa? Vậy ở đây phát triển nè, các anh chỉ cần nhớ phát triển là vận động hay chuyển đi lên, từ thấp đến cao, từ đơn giản đến phức tạp, từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn, cái mới ra đời thay thế cái cũ, cái tiến bộ ra đời thay thế cái lạc hậu. Giờ chỉ cần nhớ như là được. Ví dụ như ở đây là gì? Dệt vải, lúc trước là mình dệt vải là bằng thủ công, nhưng mà sau này áp dụng máy móc vào trong dệt vải, thì cái mới ra đời hay cái cũ, cái tiến bộ ra đời hay cái hậu.
từ thấp đến cao, từ đơn giản đến phức tạp, từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn, thì chính là phát triển. Được chưa? Hoặc là ví dụ ngày xưa mình dùng sức kéo của con vật là con trâu để mình làm lúa, làm ruộng, nhưng mà bây giờ là khác, có sử dụng máy móc hết, cắt lúa có máy rạch rạch liên hợp, có máy cày, máy xới, thay thế sức kéo của con vật. Được chưa? Vậy ở đây là gì? Cái tiến bộ ra đời phải hết cái lạc hậu, cái mới ra đời hết cái cũ, cái tiến bộ ra đời hết cái lạc hậu. Đó chính là phát triển. Rồi, vậy tóm lại mình chỉ cần nhớ phát triển đó chính là vận động, mà vận động theo chiều hướng đi lên thì nó có nhiều chiều hướng đi lên, từ thấp đến cao, từ đơn giản đến phức tạp, từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn, cái mới ra đời hay cái cũ, cái tiến bộ ra đời hay cái lạc hậu. Được chưa? Vậy ở đây thì có một vấn đề đặt ra cho chúng ta. Rồi, vận động và phát triển có đồng nhất với nhau là không? Rồi, hay vận động và phát triển có đồng nhất với nhau không? Có nghĩa là vận động sẽ dẫn đến phát triển là đúng không? Câu trả lời là không. Bởi vì sao? Không phải mỗi dạng vận động nào cũng dẫn đến phát triển, mà chỉ có vận động theo chiều hướng đi lên thì mới dẫn đến phát triển mà thôi. Còn vận động tuần hoàn, vận động hút lùi thì đâu gọi là phát triển, mà chỉ có vận động theo chiều hướng đi lên thì mới gọi là phát triển. Ví dụ rồi các em học lớp 1 rồi xong các em sẽ học lên lớp 2, rồi lên lớp 3, lên lớp 4, và các em đang học lớp 10 thì năm sau các em lên lớp 11, lên lớp 12, thì đó, và sau lên lớp 12 thì các em vào đại học thì đó mới gọi là phát triển. Chứ năm nay các em học lớp 10, năm tới các em vẫn học lớp 10 thì đó chưa phải là phát triển. Rồi là dần không phải là vận động theo chiều hướng đi lên, cho nên nó không phải phát triển. Vậy tóm lại là chỉ có vận động theo chiều hướng đi lên thì mới được gọi là phát triển. Đi lên thì nó có nhiều dạng, từ thấp đến cao, từ đơn giản đến phức tạp, từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn, cái mới ra đời hay cái cũ, cái tiến bộ ra đời hay cái lạc hậu. Và phát triển đó chính là khuynh hướng tất yếu của sự vật hiện tượng. Đó là khuynh hướng tất yếu của sự vật hiện tượng. Đó là gì? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sang một B nhỏ. Phát triển là khuynh hướng tất yếu của thế giới vật chất. Thì cái phần này theo công văn 4040 của Bộ Giáo dục và Đào tạo mới vừa ban hành để áp dụng vào tình hình là dịch bệnh Covid-19, thì cái phần này là học sinh tự học, nhưng mà ở đây thầy sẽ hướng dẫn luôn cho các em, bởi vì cái này nó rất là quan trọng ha. Này thầy nói thêm để cho các bạn nắm bài cho vững. Thì phát triển là khuynh hướng tất yếu của sự hiện tượng hoặc là của thế giới vật chất á, có nghĩa là gì? Thì thế giới vật chất á thì luôn luôn vận động, thì cái đó là mình đã biết rồi. Thì vật chất luôn luôn vận động, không có vật chất nào mà đứng yên cả, để tồn tại thì nó phải vận động. Và phát triển chính là khuynh hướng tất yếu của nó, nghĩa là gì? Không ai tác động vào nó hết, tự động bản thân nó vận động và tự bản thân nó phát triển. Được chưa? Thì lấy ví dụ này, lịch sử xã hội loài người chúng ta đã trải qua 5 hình thái kinh tế xã hội. Thứ nhất đó là công xã nguyên thủy, rồi tiếp theo đó là chiếm hữu nô lệ, phong kiến, tư bản chủ nghĩa, xã hội chủ nghĩa. Các em thấy là trình độ phát triển ngày càng cao, công xã nguyên thủy là thấp, chiếm hữu nô lệ ngày càng cao hơn, phong kiến thì nó phát triển hơn, tư bản chủ nghĩa lại càng phát triển hơn, và đến xã hội chủ nghĩa lại càng phát triển hơn. Giờ theo chiều hướng là từ thấp lên cao, từ kém hoàn thiện đến hoàn thiện hơn, từ đơn giản đến phức tạp. Giờ đó chính là phát triển. Vận động hay chiều hướng đi lên đó là phát triển. Nhưng mà nhìn nè, các em nhìn nè, cái này có ai tác động như không? Không, đâu ai tác động đâu, là do quy luật tự nhiên. Ở với vật chất nè, trong quy luật tự nhiên thì nó vận động thì dẫn đến sẽ là phát triển. Vận động là phương thức tồn tại của sự hiện tượng, và dẫn đến phát triển chính là khuynh hướng tất yếu của thế giới vật chất. Chứ không ai làm cho nó phát triển cả, mà bản thân nó phải phát triển từ cái vận động mà ra. Được chưa? Vậy là gì? Phát triển chính là khuynh hướng tất yếu của thế giới vật chất. Đây là quy luật của tự nhiên, không ai tác động vào được hết. Đó là khuynh hướng tất yếu của thế giới vật chất. Rồi, đó là gì? Đó là cái mới ra đời hay cho cái cũ, cái tiến bộ ra đời hay cho cái lạc hậu. Các em thấy là xã hội phong kiến thì nó lạc hậu quá, thì tư bản chủ nghĩa xuất hiện thay thế. Ở đây đâu có ai làm được, những quy luật tự nhiên tạo lên thôi. Thấy chưa? Thì cái mới ra đời hay cái cũ, cái tiến bộ ra đời hay cái lạc hậu, đó chính là khuynh hướng phát triển tất yếu của thế giới vật chất. Còn lại lấy ví dụ, ngày xưa thì chúng ta là lao động là bằng sức kéo của động vật để áp dụng vào trong sản xuất. Nhưng mà ngày nay các em thấy là gì?
mình đã áp dụng thành tựu hoặc kỹ thuật máy móc vào trong sản xuất, giúp cho năng suất ngày càng cao hơn. Bởi vì cái mới là ra đời thay thế cái cũ, cái tiến bộ ra đời thay thế cho cái lạc hậu. Thì đó chính là cái khuynh hướng phát triển tất yếu của hóa vật chất. Khuynh hướng phát triển của hóa vật chất mình chỉ cần nhớ là gì? Theo khuynh hướng là cái mới ra đời thay thế cho cái cũ, cái tiến bộ ra đời thay thế cho cái lạc hậu là được ha. Rồi đó chính là B nhỏ, khuynh hướng phát triển. Phát triển là khuynh hướng tất yếu của hóa vật chất. Rồi thì các em biết là gì? Môn giáo dục công dân sau khi học xong thì mình phải rút ra được cho mình một cái bài học trong cuộc sống. Thì cái đặc điểm của môn giáo dục công dân là như vậy. Mình học xong mình rút ra được bài học trong cuộc sống thì đó mới chính là thành công. Còn nếu như mình học xong mình trả bài mình hụt bài 10 điểm thì cái đó mình chưa thành công đâu. Mà quan trọng hơn hết là mình phải hiểu bài và mình rút ra được cho mình một cái bài học gì đó trong cuộc sống để định hướng cái hành vi của mình trong cuộc sống, thì lúc đó mình mới thành công khi học môn giáo dục công dân. Lúc đó điểm 10 đó là các em tự hưởng cho các em, và điểm 10 đó là xã hội công nhận. Còn điểm 10 mà giáo viên cho các em khi các em trả bài hụt bài thì đó là chỉ có một người công nhận thôi, nó chưa có sức ảnh hưởng lớn đâu. Thì ở đây học xong cái bài 3 này thì sẽ có bài học rút ra cho các em. Cái bài học đó là gì? Hãy ví dụ ha. Bài học đó là gì? Trong cuộc sống á, thì chúng ta cần phải nhìn nhận sự vật trong trạng thái là vận động và phát triển không ngừng. Tránh cái trường hợp đó là xem xét sự vật trong trạng thái là đứng yên, không vận động, không phát triển là sai. Em thấy là gì? Con người chúng ta sinh ra thì phải lớn lên và già đi, do vận động và phát triển. Chứ đâu ai mà sinh ra là trẻ con và cứ là trẻ con mãi. Phải đến giai đoạn nào đó phải phát triển, già đi chứ. Được chưa? Trong cái không gian này và trong thời gian này thì sự vật là như vậy, nhưng mà trong không gian khác, thời gian khác thì sự vật nó lại khác. Là mình tìm hiểu ở tiết 1 rồi. Hoặc là gì? Khi nhìn nhận sự vật hiện tượng phải phát hiện ra cái mới, cái tốt của người khác. Nhìn nhận và đánh giá của con người ha. Thì mình thấy thế nào mà người ta có cái tốt và có cái mới, tiến bộ thì mình phải chấp nhận và mình phải tôn trọng cái đó. Mình không thể nào mà nhìn nhận cái xấu và mình đánh giá luôn con người là xấu là sai. Được chưa? Mình phải phát hiện cái mới, cái tốt của người ta để mình đánh giá, thì lúc đó mình mới nhìn nhận đúng. Và để làm được hai cái điều này thì bắt buộc khi nhìn nhận và đánh giá chúng ta phải đặt tình cảm của mình vào trong đó. Mình phải có tình cảm thì mình mới nhìn nhận và đánh giá đúng một con người. Đó là theo quan điểm của chủ nghĩa Mác Lênin. Và mọi người cho rằng là gì? Học chủ nghĩa Mác Lênin là phải có tình cảm thì mới hiểu. Còn nếu như không có tình cảm thì chưa bao giờ hiểu được chủ nghĩa Mác Lênin. Vậy có nghĩa là gì? Chủ nghĩa Mác Lênin là phải có tình cảm, nhìn nhận sự vật phải có tình cảm trong đó ha. Rồi để vận dụng những cái kiến thức này vào trong thực tế thì hãy lấy một cái tình huống để cho các em xử lý ha. Tình huống như sau. Thì bạn A là học sinh lớp 10, có một người em đó là B, năm nay 7 tuổi. Và một hôm thì B có bài tập khó nên B nhờ A chỉ dẫn cho mình. Và A nó nhiệt tình giúp đỡ nhưng B vẫn chưa hiểu nên hỏi lại. Thì lúc này A nó bực tức và mắng em mình là đồ ngu, mày học cả đời cũng không tiến bộ nổi đâu. B cảm thấy rất là buồn và cố gắng tự học một mình mà không cần anh giúp nữa. Các em thấy là trong cái trường hợp, trong tình huống này các em thấy gì? Bạn A nhìn nhận và đánh giá em mình là bạn B trong trạng thái gì? Đứng yên, không vận động, không phát triển. Bé này mới có 7 tuổi thôi, bài tập khó cho nên là có thể là bé này chưa biết được, có thể là nó sẽ cao hơn so với mức nhận thức của bạn B. Mà chưa gì hết là dạy em chưa hiểu, đánh giá luôn là em là đồ ngu, học cả đời cũng không tiến bộ nổi. Mà nhìn nhận trong sự trạng thái là đứng yên, không vận động, không phát triển đó là sai. Mà phải nhìn nhận trong trạng thái vận động và phát triển. Trong không gian này lúc này nó 7 tuổi thì nó khác, nhưng mà lên 8 tuổi, 9 tuổi, 10 tuổi, 11 tuổi, 12 tuổi thì nó lại khác. Không gian khác, thời gian khác thì nó lại khác. Được chưa? Phải nhìn nhận trong những cái vận động và phát triển. Và phải thấy cái tốt, cái mới, cái tốt, cái tiến bộ của người ta để đánh giá. Còn đây không nhìn nhận thấy được cái tốt, cái tiến bộ của người ta nè. Được chưa? Cho nên là sai. Bạn A nhìn nhận là sai. Em là buồn, nhưng mà buồn như thế nào cho nữa phải cố gắng tự học, không cần anh giúp đỡ nữa. Đó là cái phẩm chất tốt của người ta, siêng năng cần cù. Đó mình phải nhìn nhận theo hướng đó, mình phải đặt cái tình cảm của mình vào đó để mình nhìn nhận thì nó mới đúng.
được chưa? Thì đó chính là cái cách để mà mình nhìn nhận đánh giá một con người. Không nên chủ quan nóng vội, mà phải nhìn nhận trong trạng thái vận động và phát triển không ngừng, phát hiện cái mới, cái tiến bộ, cái tốt đẹp của người ta để đánh giá, chứ không nên áp đặt cái suy nghĩ của mình vào người khác. Người ta xấu thì mình cho là người đó là xấu, còn người ta tốt thì mình cho rằng người đó là tốt. Không, mình nhìn nhận toàn diện. Trong không gian này và thời gian này thì bạn đó là xấu, nhưng mà trong không gian khác, thời gian khác, bạn đó như thế nào? Được chưa? Thì đó là cái cách mình nhìn nhận và đánh giá một con người. Không nên bó sát hoặc gặp khuôn máy móc, mình cần phải linh hoạt bằng cách là đặt tình cảm của mình vào trong đó. Được chưa? Đó là cái cách nhìn nhận đánh giá một con người rút ra được bài học này. Hoặc là lấy ví dụ gì đây, cái nhân vật này là các em cũng phải biết rồi, đó là nhân vật Chí Phèo, nhân vật nổi tiếng trong tác phẩm là Chí Phèo của nhà văn Nam Cao. Thì nhân vật này các em biết là làng Vũ Đại, ai thấy cũng phải sợ, để cho rằng đó là anh Chí Phèo này là người xấu, không phải là người tốt. Và anh Chí Phèo này đi đến đâu là sẽ gây ra tai họa đến đó, gạch mặt ăn vạ, phiền phức, cho nên là ai thấy cũng tránh xa. Và đánh giá là con người này là người xấu, không bao giờ tốt nổi. Được chưa? Ở tù làm những chuyện xấu, gạch mặt ăn vạ, đòi tiền. Cho nên là gì, ai cũng đánh giá người này là người xấu. Nhưng đó là cách nhìn nhận không vận động, không phát triển. Anh này xấu, nhưng mà ở đâu đó anh ta cũng có một cái tốt. Mình phải phát hiện cái tốt, cái mới chúng ta theo hướng phát triển nè, để mình nhìn nhận thì đánh giá nó mới đúng. Được chưa? Cho nên là gì, khi mà Thị Nở nấu cháo hành cho Chí Phèo ăn thì lúc đó mới chính là bản chất thật của Chí Phèo. Vì Chí Phèo nói một câu là gì, tôi muốn lương thiện, ai cho tôi lương thiện, và đến nhà bác Kiến để đòi lại lương thiện. Đó, các em thấy là gì, người ta khao khát muốn được tốt, chứ không phải là người ta xấu, mà mình lại nhìn nhận và đánh giá người ta là con người xấu. Thì đó là cách nhìn nhận chưa đúng. Mình phải nhìn nhận cách toàn diện, phải đặt trong sự vận động và phát triển không ngừng, phải phát hiện cái mới, cái tốt của người ta, chứ không phải là thấy người ta xấu là nói là xấu luôn, và thấy người ta tốt thì nói là người ta tốt luôn. Không, trong giai đoạn này, trong thời gian này, trong không gian này là tốt, nhưng mà trong giai đoạn khác, trong không gian khác, trong thời gian khác thì lại xấu. Cho nên nhìn nhận phải đặt trong trạng thái như vậy, vận động phát triển không ngừng thì mới nhìn nhận đúng. Được chưa? Đó là nội dung của bài học ngày hôm nay, và đó là những cái kinh nghiệm từ cái bài học này rút ra trong cuộc sống để các em nhìn nhận và đánh giá một sự vật hiện tượng cho nó đúng. Thì còn phần nội dung bài tập của bài này thì sẽ có thời gian thì sẽ làm một cái video sau để mà hướng dẫn cho các em làm bài tập của bài này. Rồi, thì đó là nội dung của toàn bộ bài số 3, và hãy rút ra được cái bài học kinh nghiệm. Rồi nếu như mà các em thấy bài giảng hoặc là video nội dung hay và ý nghĩa thì các em hãy để lại một like, comment cũng như là bấm đăng ký kênh để ủng hộ thầy, để thầy có động lực để làm những video tiếp theo để hướng dẫn cho em học tập tốt hơn nha. Rồi, thì bài học này đó là hết. Thì cuối lời chúc các em học tập tốt và có nhiều sức khỏe để đạt được những thành tích tốt nhất có thể trong cuộc sống nha. Rồi, xin chào các em và hẹn gặp lại các em ở những cái bài học tiếp theo của thầy. Rồi, chào các em.